Trong 100 ngày trước mình đã đánh bại được 4 con boss và chế tạo ra cho mình những món vũ khí siêu cấp VIP Pro. Khi vào đó là mình cũng đã chế tạo ra cho mình được một bộ giáp mạnh nhất ở trong game. Và trong 100 ngày tiếp theo này mình sẽ hoàn thành thật là nhiều nhiệm vụ, đánh bại hết những con boss ở trong đây. Mời các bạn đón xem mình có hoàn thành được thử thách này không nha. Còn bây giờ thì chúng ta hãy bắt đầu với Better Minecraft Hardcore 200 ngày. Trước khi bắt đầu sinh tồn thì mình có kiểm tra lại hết nhiệm vụ xem có cái nào mình chưa làm. Mình thấy là trong 100 ngày trước mình còn rất là nhiều nhiệm vụ chưa hoàn thành luôn. Và cũng còn hơn 10 con boss mình chưa có đánh bại nó nữa. Như vậy là trong 200 ngày này chúng ta sẽ có rất là nhiều thứ để làm đây. Kiểm tra nhiệm vụ xong rồi thì mình có đi lục lại mấy cái rương xem có những món đồ nào mà mình sử dụng được không. Mình có phát hiện ra được một miếng Feeding Upgrade. Cái miếng này mình có thể đem nó và nâng cấp lên. Khi mà mình đem nó và trang bị vào ba lô thì nó xuất hiện ra một cái ô bên phải như thế này. Bây giờ mình chỉ cần đem đồ ăn và bỏ vào cái ô này. Mỗi khi mình đói là nó sẽ tự động ăn luôn, mình sẽ không cần cầm đồ ăn và ăn bằng cách thủ công nữa. Tiếp theo thì mình có nâng cấp cây cuốc của mình lên từ kim cương lên Netherite Diamond. Cái cây cuốc này nó đã đi theo mình từ đầu game đến bây giờ rồi, nên bây giờ là mình phải tăng trang nó lại thôi. Nhưng mà mình nâng cấp tới Netherite lục bảo thì hết mảnh nâng cấp luôn rồi. Việc tiếp theo mình cần làm là phải trồng lại hết những cây mía mà ở 100 ngày trước cuối video mình có thu hoạch lại hết á. Nhưng mà xui một cái là mình đang bay, cái tự động ăn đó nó ăn luôn cái trái táo vàng phù phép của mình rồi. Coi có điên người không ấy chứ, khó khăn lắm mới tìm được một trái ấy. Kiểm tra lại ba lô thì mình thấy mình chưa có tắt cái hình trái tim này. Đây là tác hại của việc không đọc kỹ hướng dẫn trước khi sử dụng đó. Rồi bây giờ là mình phải dọn phẳng hết cái chỗ này để cho có chỗ để trồng mía ở đây. Trồng xong một đống mía đó thì mình có đi về nhà và chui xuống cái lỗ ở gần nhà của mình. Mình đang có một cái dự định là làm một cái kho chứa siêu bự ở dưới lòng đất. Cái kho chứa này nó sẽ tự động sắp xếp lại mấy cái món đồ cho mình. Nhờ cái cuốc có dòng V mining thì cái việc đào hầm này của mình nó cũng không tốn quá nhiều thời gian. Đào và lắp khoảng nửa tiếng thì cuối cùng mình cũng đã được một cái hầm như thế này. Nếu mà mình muốn di chuyển thuận tiện hơn từ ngôi nhà của mình xuống cái kho chứa này thì mình phải chế tạo ra được 2 cái đĩa dịch chuyển. Một cái thì mình sẽ để trên ngôi nhà, cái còn lại thì mình sẽ để dưới cái hầm này. Bây giờ khi mình chỉ cần đặt 2 cái đĩa dịch chuyển ở hai nơi và trao đổi 2 viên ngọc ở trong đây là xong. Đây mình sẽ test cho các bạn xem luôn đây. Mình chỉ cần đứng trên đây khoảng 3 giây thì nó sẽ dịch chuyển mình lên cái đĩa kia. Mình phải đi chặt thêm một mớ gỗ nữa để lót cho cái sàn ở dưới tầng hầm. Lót sàn cho cái phòng xong rồi thì mình có đi lên và sử dụng cái waystone để quay lại cái căn phòng boss của sứ giả lửa thiên. Qua đây là mình chủ yếu lấy những cây đèn nấm để đem về khắp sáng cho cái tầng hầm của mình. Lúc trước thì mình chỉ lo đánh boss thôi nhưng mà không ngờ ở dưới đây nó có thêm một đống vàng nữa nè. Đào hết đống vàng đó ra thì ở dưới đây nó có thêm một cái rương nữa, nhưng mà đồ trong rương nó cũng sida lắm. Ok, như vậy là căn phòng của mình nó đã sáng sủa rồi đó. Tiếp theo là mình cần phải đào 4 cái bức tường này ra và thay đổi nó thành một block khác. Block mà mình sử dụng cho cái bức tường này thì nó giống như là block gạch vậy đó, nhưng mà nó làm từ đá thôi. Ok, như vậy là mình đã hoàn thành được một cái nhà kho dưới lòng đất rồi. Tiếp theo là mình cần phải lên trên và chặt cho mình thật là nhiều gỗ. Số lượng rương mà mình cần cho cái nhà kho này chắc khoảng hơn 100 cái lần đấy. Có đủ số gỗ rồi thì bây giờ mình chỉ cần đi xuống nhà kho và đặt hết một đống rương này ra thôi. Cuối cùng thì mình cũng đã hoàn thành được một cái nhà kho dưới lòng đất. Bây giờ việc chế tạo đồ nó đã thuận tiện hơn cho mình rất là nhiều rồi. Muốn chế tạo cái gì thì chỉ cần tìm kiếm nguyên liệu trực tiếp ở trên đây, không phải cần đi lục lọi từng rương nữa. Mình cũng dành ra thêm một chút thời gian nữa để tìm kiếm nguyên liệu, chế tạo ra cho mình một cái remote mở rương từ xa. Khoảng cách mà cái remote này nó hoạt động cũng không được xa lắm. Khi mà mình đi qua một cái thế giới khác hoặc là mình ở quá xa cái chỗ này đi thì cái remote này nó cũng sẽ không hoạt động nữa. Trong lúc đi thăm mấy cây mía thì mình có vô tình phát hiện ra một cái căn nhà gì đó nó nằm ở đây nè. Đánh dấu nó lại và mình bay vào đó xem thử. Trong đây khi mình chỉ thấy toàn là bọn cướp, còn thiết kế của cái công trình này nhìn y chang là một cái nhà hát vậy đó. Nhân vật chính của chúng ta đây khi nó nhìn thấy mình thì nó sẽ giơ tay lên và bắn ra mấy cái quả cầu gì đó mình cũng không rõ nữa. Với sức mạnh của mình bây giờ khi đánh với tụi này khác nào là người lớn đang chọc con nít đâu.
Đánh nó xong thì mình cũng đã hoàn thành được một cái nhiệm vụ. Không ngờ là mình đi đánh đại đánh bừa mà cũng hoàn thành được một cái nhiệm vụ luôn ấy chứ. Cũng không còn gì khám phá nên mình đi về nhà và chế tạo ra cho mình một con mắt. Như bao cách cũ, vứt con mắt ra, xác định phương hướng và bay đi tìm chỗ con boss thôi. Trong lúc bay đi tìm chỗ boss thì mình bắt gặp nguyên một con boss đom đóm ở đây. Nó xài cái skill gì mà chiếu nguyên một cái cột sáng xuống, cũng ghê gớm lắm. Nhưng mà nó gặp mình là nó hơi xui rồi, mình làm gỏi nó nhanh gọn lẹ luôn. Đánh nó xong thì nó cũng chỉ rớt ra cho mình mấy cái mặt nạ và mình cũng hoàn thành luôn một cái nhiệm vụ nữa. Tiếp tục lên đường tìm kiếm thì mình vô tình kích hoạt luôn cuộc xâm lược ở trong một cái ngôi làng. Ở 100 ngày trước mình có đánh 2 cuộc xâm lược nhưng mà nó bị thất bại. Có mấy bạn bình luận nói mình là tụi dân làng chết hết là cuộc xâm lược nó sẽ bị thất bại. Khúc này mình quên đi nhốt tụi dân làng lại để tụi nó chạy nhông nhông ở ngoài, xong rồi tụi nó bị giết hết luôn. Như vậy là cuộc xâm lược này nó lại bị thất bại nữa. Không biết sao mà mình ngáo dữ vậy trời. Sau khi bay bổng mấy ngày thì cuối cùng mình cũng đã tìm được cái lâu đài của con boss. Cái lâu đài này nhìn từ bên ngoài nó hoành tráng vãi cái chưởng à. Ở trong cái lâu đài này mình phải tốn thêm một xíu thời gian nữa để xử lý hết mấy con quái nhỏ. Trước khi xử lý con boss bự thì trong đây nó cũng sẽ có mấy con boss mini cho mình đánh nữa. Xử lý hết mấy con tép riêu ở tầng trên rồi thì mình tốn khoảng nửa tiếng nữa mới tìm được cái chỗ đánh boss này. Bây giờ thì mình chỉ cần chuột phải vào cái miếng màu xanh đó thì cánh cổng nó sẽ tự mở ra. Nhìn đúng VIP slip luôn á. Ok, bây giờ thì mình sẽ triệu hồi nó ra và làm gọi nó thôi. Đánh bại nó xong thì nó cũng rớt ra cho mình mấy cái nguyên liệu để chế tạo vũ khí. Và mình cũng có thể đem nguyên liệu này để chế tạo ra cho mình một cái cây cung nữa. Để về sau đi mình sẽ chế tạo ra cho các bạn xem ha. Đánh nó xong thì cũng không còn việc gì ở đây nữa. Đặt waystone ra và đi về nhà thôi. Con mắt tiếp theo mà mình cần chế tạo là con mắt sa mạc này. Mà hai cái nguyên liệu mà mình còn thiếu là cái bụi cây khô với cái cây xương rồng này. Mấy cái nguyên liệu mà còn thiếu này thì mình chỉ biết ở ngoài sa mạc nó mới có thôi. Mình cũng sử dụng waystone và quay lại căn phòng boss khi nãy, tìm kiếm mấy cái ngôi làng gần đó để xem trong mấy cái ngôi làng này có chỗ nào có cây xương rồng không. Nhưng mà mình vô tình thấy được một cái tòa nhà của tụi cướp chà bá luôn. Sẵn tiện trong người mình cũng đang thiếu tô tùm nên mình cũng đi vào đây và kiếm cho mình vài cái. Các bạn nhìn máu của nó kìa, mấy con ở trong đây con nào cũng 60 máu không. Hên mà mình có một bộ giáp ngon á, chứ không là chui vào đây tụi nó làm gỏi mình lại luôn rồi đó. Trời ơi tụi nó quá đông rồi, mình đánh hoài mà nó không hết luôn. Giằng co với tụi nó cho tới tối thì mình cũng có được 3 cái tô tầm à. Mình nghĩ nhiêu đây cũng đủ rồi nên mình đặt waystone ra và đi về nhà thôi. Sẵn đang ở nhà nên mình cũng hoàn thành thêm mấy cái nhiệm vụ nữa. Đầu tiên là cái nhiệm vụ chế tạo ra cái ba lô này thì nguyên liệu có sẵn hết rồi, bây giờ chỉ theo công thức mà chế tạo thôi.
Nhiệm vụ tiếp theo là phải chế tạo ra cái lồng xì bon này. Mấy cái mảnh của cái lồng này thì mình có quá trời rồi. Như vậy là mình đã hoàn thành được thêm 2 nhiệm vụ nữa. Nhiệm vụ của Overworld thì cũng gần full hết rồi. Mình cũng có chế tạo ra thêm mấy cái khung vật phẩm nữa. Thì mấy cái khung này mình sẽ bỏ con mắt vào đây để trang trí cho đẹp. Các bạn gán đợi tới cuối video đi, để mình đánh bại hết mấy con boss xong thì mình sẽ đem vật phẩm của tụi nó trang trí lên cho các bạn xem. Cái vũ khí tiếp theo mà mình cần chế tạo là cái cây cung này. Khi mà mình bắn ra nó sẽ ra 3 cái mũi tên, nhưng mà mình chỉ tốn 1 mũi tên thôi. Đây các bạn thấy chưa, bắn một phát ra 3 mũi tên luôn, với lại cái tốc độ kéo cung của nó cũng nhanh hơn nữa. Vũ khí tiếp theo mà mình chế tạo là cái cây đầu bò này, tại mình thấy nó có 2 cái sừng giống y chang con bò, nên mình kêu nó bằng vũ khí đầu bò đó. Cái cây này thì mình chế tạo ra chỉ để chân thôi, chứ mình cũng không sử dụng nó lần nào luôn. Cái cây cung của mình thì có thể nâng cấp lên thêm một lần nữa khi kết hợp với cái Sandstorm này. Muốn kiếm được cái bình đó thì mình phải đánh bại con boss sa mạc, mà bây giờ thì nguyên liệu làm mắt chưa đủ nên mình chưa thể đánh bại nó được. Tạm gác lại chuyện đánh boss, bây giờ là mình cần phải enchant cho cây cung của mình. Mấy dòng enchant này thì bây giờ mình chỉ xài tạm thôi. Khi nào mà mình có cái kiếm mạnh nhất rồi thì mình sẽ ép full dòng hết cho mấy món vũ khí của mình luôn. Trong lúc bay đi tìm biome sa mạc thì mình có thấy được một công trình gì đó, mình có đáp xuống xem thử, thấy trong đây toàn là quái mặc đồ kim cương. Trời ơi, cái công trình gì mà nó giàu dữ vậy. Đánh tụi này xong thì có một con nó rớt ra cho mình một cái nón bảo vệ 8 nè. Không biết ở trong cái mod bắt này có cách nào mà lấy luôn cái dòng bảo vệ 8 này ra không ta? Có bạn nào biết cách thì các bạn chỉ mình với. Sau khi di chuyển thêm mấy ngàn block nữa thì cuối cùng mình cũng đã tới được cái làng sa mạc rồi. Kiếm được cái làng sa mạc mừng muốn rớt nước mắt luôn á. Sẵn tới ngôi làng của mấy anh rồi nên dành giường ngủ luôn một đêm đi. Sáng hôm sau khi mình đập mấy cái chậu cây xương rồng này, mình lấy cái cây luôn, khỏi cần đi kiếm nữa. Mà mình làm vậy nó có kỳ quá không ta? Đã ngủ nhờ rồi mà còn lấy luôn đồ của người ta nữa. Nhưng mà chắc không sao đâu, mình không thấy kỳ là được. Lúc đầu thì mình tính chế tạo ra con mắt, nhưng mà kế bên cái ngôi làng đó thì nó có luôn một cái kim tự tháp của con boss rồi. Ủa vậy là sao ta? Đi kiếm nguyên liệu cho đã rồi bây giờ thấy luôn cái công trình rồi. Thôi kệ đi, mình quay về nhà và chế tạo ra cho mình một con mắt cho nó đúng bài bản xíu ha. Cũng như quy trình cũ, muốn đánh được con boss thì phải đánh hết mấy con quái nhỏ với mấy con boss mini này trước. Nhưng mà trong công trình này nó có rất là nhiều bẫy nha, khó chịu vô cùng tận luôn á. Tìm kiếm một lúc lâu thì cuối cùng mình cũng đã thấy được căn phòng của con boss. Mình cũng làm nó các kiểu con đà điểu rồi nhưng mà nó không thèm vậy luôn. Sau khi đọc kỹ lại nhiệm vụ thì mình phải tìm được cái cọng dây chuyền này thì mới kích hoạt được con boss. Cọng dây chuyền này thì chỉ có thể tìm được ở những khối cát đáng ngờ thôi. Sau hơn 2 tiếng tìm không ra cọng dây chuyền, mình đi về nhà và lấy vật phẩm để triệu hồi con sứ giả lửa thiên ra đi đánh nó. Con boss ở bên sa mạc thì để từ từ đi. Bây giờ thì mình cần nguyên liệu để chế tạo ra cho mình một cái kiếm mạnh nhất ở trong đây cái đã. Mình đã có kinh nghiệm đánh nó một lần rồi nên lần này thì cũng không quá khó khăn với lâu đâu.
Đánh xong con boss thì mình đã đủ nguyên liệu để làm cây kiếm với cái nắm đấm rồi đó. Nhưng mà khúc này mình muốn làm luôn cái khiên của nó nữa để cho đủ bộ luôn. Như vậy là mình lại lôi đầu con boss lên và tặng cho nó một trận nữa. Ok, như vậy là dư nguyên liệu để mình chế tạo luôn rồi đó. Bây giờ thì đi về nhà và chế tạo ra cho mình một cây kiếm mạnh nhất nữa thôi. Nhưng mà có cái xui là mình khiếu quay quỷ lửa, với lại mình cũng không có mảnh nâng cấp để nâng cấp cây kiếm lên Netherite nữa. Hai nguyên liệu này thì mình đi xuống địa ngục kiếm cũng nhanh lắm, nó không có tốn quá nhiều thời gian đâu. Nhưng mà trước khi về chế tạo đồ thì mình đánh thêm một con boss Wither nữa để lấy ngôi sao của nó. Cái ngôi sao này nó sẽ giúp mình kích hoạt con boss sắp tới mình đánh á. Đây, bây giờ thì mới chính thức là đủ hết nguyên liệu rồi đây. Các bạn nhìn mình cầm cây kiếm nè, nó bự gấp 2 mình luôn. Và cái cây kiếm này khi mà mình giữ chuột phải khoảng 6 giây thì nó sẽ xuất hiện ra cái skill này nè. Mình cũng không biết cái skill này là cái skill gì nữa. Ngầu đét đèn đẹp luôn. Cái món tiếp theo mà mình muốn chế tạo là cái nắm đấm này. Các bạn xem mình đeo vào cái tay nè, thấy nó lực chưa? Cộng 10 triệu điểm sức mạnh luôn. Thì tác dụng của cái nắm đấm này là khi trúng đòn có cơ hội áp dụng Blazing Brand lên mục tiêu. Là sao ta? Không hiểu gì luôn á. Món đồ cuối cùng là cái khiên lửa. Ok, như vậy là mình đã có một outfit không bao giờ hư luôn rồi. Mình cũng chế tạo ra khiêm khử cái mũ này với cái áo này nữa. Mấy cái nguyên liệu để chế tạo thì lúc trước mình có đi đánh mấy con quái nhỏ trong cái kim tự tháp á, với mấy con boss mini á, thì mình nhận được mấy cái nguyên liệu này. Các bạn xem thử cái outfit này đủ bảnh trai chưa? Cái outfit này nó hở hang quá nên mình treo lên luôn, không có đem theo mặt nữa. Việc tiếp theo mình cần làm là phải đi đào thêm một ít quặng lưu ly nữa. Trong người mình bây giờ không còn một miếng quặng lưu ly nào luôn á. Có đủ lưu ly rồi thì bây giờ mình lên trên cái máy farm quái của mình bắt đầu enchant thôi. Mình ép hai cuốn sách sức mạnh 4 lại với nhau để ra một cuốn sách sức mạnh 5. Và mình sẽ đem cuốn sách sức mạnh 5 đó ép chung với cuốn sách cộng 1 sức mạnh. Như vậy là mình đã được một cuốn sách sức mạnh 6 rồi. Trong lúc đang ép đi kiếm thì mình lười đợi quái rớt xuống quá nên mình có suy nghĩ ra một ý định, đó là đi qua The End và đánh bại con rồng lấy kinh nghiệm cho nó nhiều hơn. Đã ra ý định rồi thì phải đi làm liền cho nó nóng. Bay đi và tìm lại cánh cổng The End cũ. Qua đây triệu hồi lại con rồng, đứng đợi cho nó xuất hiện. Đánh con rồng xong thì mình lụm hết kinh nghiệm của nó thì chỉ lên được có 7 cấp. Trời, chuyện gì vậy trời? Đánh con rồng lại lần thứ hai là kinh nghiệm nó ít như vậy hả ta? Tu luyện ở trên cái máy farm quái của mình thêm mấy ngày nữa thì cuối cùng mình cũng đã ép full vòng cho cây kiếm của mình rồi. Vũ khí xong xuôi hết rồi thì con boss tiếp theo mà mình cần đánh là con boss Keeper ở bên Nether. Đây, cái chỗ này các bạn nhìn thấy quen không? Lúc trước mình đi vào đây mình chôm 4 cái rương á, nhưng mà mình đâu biết là chỗ đó là để chiêu hồi boss đâu. Ok, bây giờ thì mình sẽ bay qua đó và chiêu đùi nó một xíu coi. Bây giờ thì mình sẽ nhét một cái sao Nether vào cái chỗ này là nó sẽ xuất hiện. Đánh với mấy con này thì nó cũng không có khó khăn gì hết. Mình chém cái nào rồi khốn cái đó liền. Đó, như vậy là xong một con rồi đó. Quá đơn giản luôn. Hoàn thành nhiệm vụ của nó thì nó cho mình thêm một cái trứng mũi nữa. Không biết cái trứng mũi này để làm gì luôn á. Con boss cuối cùng ở bên Nether này là con Afugat này. Muốn chiêu hồi con boss này ra thì mình phải tốn thêm một cái sao Nether nữa. Lại tốn thời gian phải đi tìm đầu nữa rồi đây. Nhưng mà hơn làm sao thì mình gặp một cái công trình gì đó nó cho mình 2 cái đầu luôn rồi. Đi một lúc nữa thì mình gặp luôn cái chỗ đánh con Afugat đó. Đi vào đây chém con xương mấy cái thì nó gớt ra cho mình luôn cái đầu. Đủ đầu rồi thì bây giờ mình đi tìm con Wither và nói chuyện với nó một xíu thôi. Như vậy là xong, chưa bao giờ đánh boss mà dễ như bây giờ luôn á. Về lại Overworld và mình làm một cái cổng để đi qua thế giới khác. Muốn kích hoạt cánh cổng này thì mình chỉ cần làm một cái ô 4x4 và đổ nước vào đây. Tiếp theo mình cần phải cắm bông xung quanh cái ô đó. Việc cuối cùng lấy một viên kim cương ra và vứt vào cái ô này. Đó, như vậy là mình đã có một cánh cổng để đi qua thế giới khác rồi. Vừa qua bên đây thì mình có thấy được một cái tòa tháp của con Lich. Mình cũng móc cây cuốc ra và đào thử thì nó không cho mình đào. Mình cũng đi vào tòa tháp và đánh thử mấy con quái trong đây thì nó cũng không cho mình đánh luôn. Sau khi tìm hiểu kỹ càng thì ở trong cái thế giới này á, mình phải đánh bại từng con boss chứ mình không khởi muốn đánh con boss nào là mình đánh được. Con boss đầu tiên mà mình cần đánh là con boss Naga. Đánh nó xong thì mình mới có khởi đánh với con Lich này. Biết được lý do rồi thì mình bay đi tìm con boss Naga quện nó liền.
Cũng không cần tốn quá nhiều thời gian để mình có thể đánh bại nó. Đánh nó xong thì nó có rớt ra cho mình một cái rương. Trong đây thì chủ yếu là có vảy của nó với một cái đầu của nó thôi. Cái vảy của nó mình có thể đem đi chế tạo đồ, mà bộ đồ của nó nhìn xấu quắc à. Đánh xong con Naga thì mình quay lại lâu đài của con Lich. Các bạn thấy chưa, bây giờ mình chém được bình thường rồi nè. Muốn đánh bại được con Lich thì nó cũng dễ lắm. Mình chỉ cần lợi dụng cái bóng của nó để cho cái bóng của nó chưởng vào cái bản chính, chưởng cho tới khi nào mà mắc cái thanh máu màu vàng là mình có thể chém nó được rồi. Cái con quỷ này nó có dịch chuyển hoài, khó chịu vô cùng tận. Đánh nó xong thì nó cũng rớt ra cho mình một cái rương, mà đồ trong rương này thì chỉ có một cái đầu với mấy món đồ linh tinh thôi à. Con boss tiếp theo là con boss Yeti. Mấy cái con này thì nó hiện hết trên bản đồ rồi, mình chỉ cần nhìn cái bản đồ và chạy tới thôi. Như bao con boss khác, đánh bại nó xong thì sẽ xuất hiện một cái rương, và trong cái rương này chắc chắn sẽ có một cái đầu. Trong lúc đang bay thì mình có thấy được một cái mê cung, mình đáp xuống xem thử mà máu nó trừ còn có một à. Lúc này mình cũng không để ý cái thanh máu của mình nữa, mình nhảy thẳng xuống luôn. Vừa đáp xuống thì cây máu của mình nó giật hên mà ăn quả táo vàng kịp á, chứ không là mình chết luôn rồi. Các bạn nhìn cái con quái nó đánh mình một phát còn có nửa tim rồi kìa. Con boss tiếp theo mà mình cần đánh là cái con bò nấm này. Khi mà mình đánh nó xong thì nó sẽ rớt ra cho mình một cái súp. Mình ăn cái súp này vào là mình sẽ hoàn thành được nhiệm vụ. Đi tìm một lúc thì mình đã thấy được chỗ ở của tụi nó. Mình đi lạc ở trong đây hơn 1 tiếng đồng hồ mình mới tìm được cái chỗ của con boss này á. Các bạn nhìn trên cái bản đồ kìa, như một cái mê cung luôn, đi một hồi là lú luôn á. Và con tiếp theo mình muốn đánh nó là con rồng Hydra. Đánh nó thì cũng dễ thôi, mình chỉ cần chạy xung quanh nó, vừa chạy vừa chém là xong rồi. Trời ơi, đánh một lần có 2 máu rồi, lâu muốn chết luôn. Cái này mà mình đánh xanh chính với nó không biết bao giờ mới xong luôn á. Thí sinh tiếp theo là em nữ hoàng băng này, sống trong một cái lâu đài chà bá lửa luôn.
Con boss tiếp theo là mình phải sử dụng một cái đầu đặt lên cái bệ này thì nó mới mở ra cho mình một cái lỗ. Mở xong rồi thì mình lấy lại cái đầu luôn. Đi vòng vòng ở dưới đây thì mình thấy một căn phòng có quá trời ngôi mộ. Mình có đào ra và đi vào xem thử thì trong đây là một căn phòng của con boss. Mình đánh tụi này được một lúc thì ngoài cái tiếng của nó ra thì nó gây ra được sát thương gì ta? Cái này là tụi nó đang hù ma hả ta? Đánh vào sát thương tâm lý hả? Chúng ta chỉ còn lại con boss cuối cùng thôi. Và đây cũng là tòa tháp của nó luôn nè.
Cuối cùng cũng đã đánh xong được con gát này rồi. Trời ơi, nó dài như đĩa luôn á. Nhiệm vụ tiếp theo mình cần làm là tìm kiếm cây đèn này. Muốn tìm được cây đèn thì trước tiên mình cần phải tìm được ngôi nhà ở trên mây. Nhìn ở xa cứ tưởng nó nhỏ nhưng mà lại gần thì nó chà bá luôn. Xong rồi thì mình cần phải đánh bại chính mình để lấy cây cuốc trên tay của mình, và từ cây cuốc trên tay của mình đó thì mình có thể đào thẳng xuống đất được. Ở dưới đất đó nó sẽ chôn cây đèn ở dưới đó. Ở trên đây nó cũng có rất là nhiều mình phải tự đánh mình thấy đau đớn quá. Các bạn nhìn cây kiếm nè, nó dài gấp 10 lần mình luôn. Đây, cái thứ mà mình cần lấy đây. Ok, như vậy là mình đã hoàn thành thêm được một nhiệm vụ tìm cây đèn nữa. Bây giờ thì mình chỉ cần bay lại cái tòa lâu đài bự nhất ở trong đây là hoàn thành được cái nhiệm vụ cuối luôn rồi. Trời ơi, sau bao nhiêu ngày cực khổ thì cuối cùng chúng ta cũng đã hoàn thành hết nhiệm vụ ở bên đây rồi. Thế giới tiếp theo mà chúng ta cần qua là làm y chang một cánh cổng địa ngục vậy đó, nhưng mà nó khay bằng đá phát sáng thôi. Ở đây có bạn nào coi YouTube mà bị lừa làm cánh cổng này ở thế giới thường chưa? Bây giờ chúng ta chỉ cần đổ một xô nước vào đây là sẽ kích hoạt được cánh cổng. Ok, bây giờ thì xuất phát đi qua thế giới này thôi. Qua bên đây bay được một lúc thì mình có thấy được một cái hầm ngọc bạc. Bay vào trong đây khi mình cũng thấy có mấy cái rương, mình lút được mấy cái viên gì đó mình cũng không rõ nữa. Thôi kệ đi, cứ lấy hết đi, về sau mình sẽ nghiên cứu lại. Tiếp tục đi vào bên trong thì cái tụi Valkyrie này nó xuất hiện. Lúc đầu mình tưởng tụi này yếu lắm, mình bay vào chém solo với 2 thằng luôn. Nhưng mà ai ngờ tụi này chém cái nào là khốn cái đó. Trời ơi, nó chém mình có mấy cái rồi mà mình muốn chết luôn rồi đó. Chẳng lẽ cái bộ giáp của mình nó không có tác dụng ở trong hầm ngục này hả ta? Bây giờ mình chém không lại tụi nó khi mình chạy, hồi máu xong rồi thì mình quay lại chém với tụi nó tiếp, chém không lại nữa khi mình chạy nữa. Chơi hơi dơ xíu nhưng mà hiệu quả là được nha. Sau nhiều lần đánh với tụi nó thì mình cũng đã có kinh nghiệm rồi. Mình chỉ cần chém cho tụi này bật lùi ra sau, không cho tụi nó có cơ hội áp sát mình là được. Nhưng mà nói thì dễ hơn làm, vẫn bị tụi nó chém trúng 2-3 cái như thường, khốn vãi cái chưởng luôn á. Đi một lúc thì mình cũng đã gặp được con boss Valkyrie Queen, mà muốn đánh được nó thì mình phải có 10 cái mời đai chiến thắng. Bây giờ thì mình chỉ cần nói chuyện với nó, đập nó một cái là nó sẽ hiện khanh máu boss lên liền. Đánh với con boss này thì cũng dễ thôi, mình chỉ cần chạy xung quanh nó và chém nó là được. Vừa chạy vừa chém nhứ như vậy đó là xong rồi. Đánh nó xong thì nó rớt ra cho mình một cái chìa khóa bạc. Mình có thể sử dụng chìa khóa để mở cái rương kho báu được cất ở trong căn phòng này. Trong đây nó cũng cho mình rất là nhiều đồ ngon luôn nha. Mấy món đồ này mình không thể chế tạo được đâu, mình chỉ có đi đánh boss mới nhận được thôi. Như vậy là mình đã hoàn thành nhiệm vụ đánh bại con boss đầu tiên ở trong cái thế giới này. Mình cũng có đi tìm những con boss khác nhưng mà lại gặp được cái công trình của con boss này nữa. Mình đi vào tặng thêm một trận nữa để lấy chìa khóa của nó và mở gương kho báu của nó ra. Đi được một lúc thì mình có gặp được một cái công trình gì đó, có con cá voi nó bay ở trên đây bự lắm. Nhưng mà trước khi đánh nó mình phải đi loot hết đồ của nó cái đã. Muốn đánh được con cá voi thì mình chỉ cần đi lên đây, click chuột phải vào cái block này thì nó sẽ xuất hiện ra khanh máu của con boss. Muốn đánh được con này thì mình sẽ có 2 cách. Đầu tiên là mình sẽ đợi nó lao thẳng xuống và mình né ra để cho nó đâm đầu thẳng xuống đất, như vậy là nó sẽ bị chón. Lúc đó thì mình sẽ móc cây kiếm ra và chém nó được. Cách thứ hai, khi mà nó đang lao xuống á, mình sẽ sử dụng cái khiên và mình chặn nó lại. Lúc đó thì nó sẽ bị chón và mình có thể chém nó. Đó, mình chỉ cần áp dụng 2 cách này thôi là sẽ đánh bại được con boss này vô cùng là đơn giản luôn.
Đánh nó xong thì nó sẽ rớt ra cho mình một cái chìa khóa Platinum, nhưng mà mình không có hoàn thành được một cái nhiệm vụ nào hết. Như vậy là con này nó không nằm trong danh sách nhiệm vụ rồi. Cầm chìa khóa của nó xuống dưới đây và mở cái rương ra, mình có mở ra được 2 cái viên đá màu đỏ này. Khi mà mình sử dụng nó thì nó sẽ tăng lên cho mình 1 tim máu. Cái rương này rất là ngon luôn ấy chứ. Mình cũng đi ngang công trình của con Valkyrie Queen này và vào đập nó một lần nữa. Trong lúc đang bay đi tìm mấy con boss tiếp theo thì mình vô tình đi vào cái hầm ngục đồng luôn. Còn mấy con quái trong đây thì nó cũng yếu xìu à, nó không có mạnh bằng cái hầm ngục bạc khi nãy. Lúc nãy mình có lượm được một cây kiếm sét nè, chém cái nào là trời đánh cái đó. Cái cây kiếm này tuy sát thương nó không có cao nhưng mà nó được cái là ồn, chém cái nào là điếc đầu cái đó, ồn vãi chưởng. Đi xung quanh đây thì cũng không có gì để loot hết nên mình đi tìm phòng boss và đánh nó luôn. Con boss này thì mình không thể dùng kiếm để chém nó được, mình chỉ có thể dùng búa thôi. Hên mà mình có đem theo cây búa siêu cấp VIP Pro của mình đó, chứ mà đánh nó bằng cây cuốc chim thì không biết tới khi nào mà nó mới chết luôn á. Đánh nó xong thì nó có rớt ra cho mình một cái chìa khóa đồng. Cái đáng giá nhất trong cái rương này thì chỉ có cái bùa ma cà rồng này thôi. Cái tác dụng của nó là sau khi mặc 1 ngày trên thế giới thì sẽ có khả năng hấp thụ sát thương gây ra. Còn cái dòng cuối của nó là gây ra nhiều thiệt hại hơn vào ban ngày. Mà cái gây ra nhiều thiệt hại hơn này là gây ra nhiều thiệt hại hơn cho địch hay là gây ra nhiều thiệt hại lên chính mình. Có bạn nào biết công dụng chính xác của nó không? Các bạn comment ở dưới cho mình biết với nha. Bay đi tìm con boss cuối cùng thì mình thấy chỗ của con cá voi nữa nè. Lên đây đánh nó là mình chủ yếu lấy thêm mấy cái viên ngọc để tăng máu thôi. Nhưng mà đánh nó xong không biết mở có ra không nữa đây. Rồi Sukana luôn, không có được cái gì hết. Còn con boss cuối cùng cũng là con boss khó tìm nhất. Nó thường nằm ở trên một cái đảo hình cầu, và trên cái đảo đó nó sẽ có rất nhiều cây, cái cây màu vàng mọc trên đỉnh. Rồi cái căn phòng của con boss này thì chỉ có một mình nó thôi, không có một kho báu nào hết. Thì khi mình đánh nó xong thì nó mới xuất hiện kho báu đó. Cái con boss này nó đúng khó tìm luôn á. Mình tốn khoảng 1 tiếng đồng hồ mình mới tìm ra được chỗ này á. Muốn đánh nó được thì mình phải nói chuyện với nó hết cái đã. Mấy cái con boss trong đây nó cũng nhiều chuyện dữ á. Cách đánh con boss này thì nó sẽ hơi lằng nhằng một xíu. Mình chỉ cần chạy xung quanh trong căn phòng này, đợi cho tới khi nào mà nó thả ra một cái quả cầu màu trắng. Mình chỉ cần chạy lại cái quả cầu trắng đó và chém làm sao cho cái quả cầu trắng đó nó dội ngược dính con boss là được. Lúc đó là mình có thể gây ra sát thương cho con boss rồi đó.
Xong rồi, sau 30 phút, trời ơi. Trong cái rương của nó thì nó cho mình 2 cây kiếm có dòng hút máu và có thêm được một chiếc nhẫn có dòng là đóng băng lava với nước. Nghe có đỉnh không? Đóng băng cả lava và nước luôn. Ok, như vậy là mình đã đánh được hết tất cả những con boss trong thế giới này rồi. Bây giờ chúng ta chỉ còn nhiệm vụ liên quan tới Warden nữa là xong rồi. Đây là một đống đồ mà mình loot được nè, full luôn cái ba lô Netherite. Nhờ có cái nhà kho lưu trữ này nên mình gặp cái gì là mình loot sạch cái đó luôn. Dọn dẹp xong hết rồi thì mình có đem cái đầu của con người đá khi nãy mà mình đội lên thử. Các bạn không có thấy mình là mình đang mặc cái áo tròn tàng hình á. Đây, các bạn thấy ngầu chưa? Nhìn cái đầu này nó hợp với cái outfit của mình chứ bộ. Đi lên lại cái máy phăm quái của mình, ép cho cái găng tay mới lụm thêm 2 dòng chầm hỏng và sửa chữa. Cái găng tay này thì nó sẽ cộng nhiều tấn công hơn cái găng tay Netherite của mình. À mà lúc nãy mình nói khiếu, mình còn phải đánh thêm 2 con boss ở bên The End nữa. Con boss tiếp theo bên The End mình muốn đánh là con sâu không gian. Mà muốn chiêu hồi được con boss đó thì trước tiên mình cần phải có cái vòi của con muỗi cái đã. Cái vòi của nó thì mình chỉ cần đi qua địa ngục và đập mấy con muỗi này là có rồi. Xong rồi mình đem cái vòi này kết hợp với con ấu trùng là nó sẽ ra được con ấu trùng muỗi đỏ. Tiếp theo mình cần phải đi qua The End lấy cho mình một cái vỏ capsid và nhét con ấu trùng muỗi đỏ đó vào. Bây giờ mình chỉ cần đứng đây và đợi nó sẽ rớt ra cho mình một cái con sâu bí ẩn. Rồi việc cuối cùng mình sẽ đem con sâu này vứt xuống The Void. Mình chỉ cần đứng đây đợi một xíu nữa là nó sẽ xuất hiện cái con sâu không gian. Đánh nó xong thì nó sẽ rớt ra cho mình một con mắt sâu không gian. Từ con mắt đó mình có thể đem nó chế tạo ra được con dao khắc không gian. Cái con dao này về sau nó sẽ giúp ích cho việc di chuyển của mình rất là nhiều luôn. Muốn sử dụng con dao này thì mình phải giữ chuột phải để cho nó đào ra một cái cổng không gian. Và cánh cổng này nó sẽ liên kết với cái điểm hồi sinh của mình. Đó, ví dụ như mình có lỡ đi đâu xa thì mình sẽ sử dụng cái con dao khắc không gian này đào cho mình một cái cổng không gian và đi về nhà liền luôn. Đó, các bạn thấy chưa? Mướt mượt mượt luôn, có thể đi qua đi lại luôn nha. Việc tiếp theo là mình phải đi đào thật là nhiều cát để chế tạo cho mình thật là nhiều TNT. Tại con boss tiếp theo mình cần đánh phải dùng TNT mới có thể đánh bại nó được. Qua lại địa ngục thì mình lại gặp lại cái chỗ mà có đồ siêu ngon luôn nè. Trong đây chủ yếu là mình sẽ đi tìm thêm đầu Wither và lấy hết những thứ mình cần lấy. Có đủ đầu rồi thì mình chịu hồi con Wither ra và đập nó thêm một lần nữa. Tính ra cái con Wither này là cái con khổ nhất trong đây luôn á. Cứ mỗi lần đánh boss mà khiếu sao là phải đè đầu nó ra đập một lần nữa. Có sao Nether rồi thì bây giờ mình quay lại The End lấy ngôi sao ra và nhét vào chỗ này. Bây giờ thì mình sẽ đứng gần cái chỗ mà có ký hiệu TNT này, móc TNT ra và đặt từ từ vào thôi, chứ đừng có spam TNT liên tục cho mình nha, nó không có tác dụng đâu. Chưa bao giờ đánh boss mà nó nhàn như thế này luôn á. Cho nổ tung cái lớp vỏ của nó xong thì nó sẽ lộ ra cái bộ mặt thật của nó. Mình chỉ cần móc cái kiếm ra và chém nó, như vậy là đã hoàn thành nhiệm vụ rồi. Như thế này mới chính thức là hoàn thành hết nhiệm vụ bên The End đây. Còn có nhiệm vụ con mắt đen xay mà nó chưa hoàn thành trên kia là đánh bại con sâu không gian á. Mình cũng không hiểu vì sao mà mình đánh bại nó rồi mà nó không hoàn thành nhiệm vụ cho mình luôn. Rồi tiếp theo chúng ta đi gặp anh Warden thôi. Cái chỗ Warden này thì lúc trước mình thấy và mình đánh dấu lại rồi. Ngay chỗ này đây, mình chỉ cần đào thẳng xuống là gặp nó luôn. Xuống dưới đây thì mình tìm cho mình một cái chỗ cao cao xíu, mình móc cây cung ra và mình quậy để cho nó xuất hiện. Nhưng mà nó lạ lắm, mình bắn cung tùm lum tà la, nó la hét, nó hú tè le hết. Nó cũng tối màn hình 2-3 lần luôn rồi mà nó cũng không xuất hiện nữa. Do chờ anh quá đần quá lâu và anh cũng quá đần nên mình quyết định đi xuống dưới phá luôn. Ở dưới đây mình nhảy mình chạy cỡ này mà nó không ra nữa đi. Nhưng mà thấy nó vừa ra thì mình bay té khói, bay tùm lum tà la hết, bay đụng đầu, bay mất phương hướng, bay không biết điểm dừng. Các bạn nghĩ mình sợ con quá đần nữa đúng không? Nhưng mà không sợ nha, mình đứng trên cao mình bắn nó luôn nè.
Đang đứng trên đây bắn nó chưởng cho mình một cái muốn sặc máu luôn. Nhưng mà không sao, mình là vua lì đòn mà, mới có vô đây nên không suy nhê gì hết á. Vừa nói xong nó chưởng cho thêm một cái nữa. Khúc này mình đang tính bắt block lên cao để bắn nó tiếp, nhưng mà nó chưởng xa quá, nó lại chưởng cho mình một cái nữa, mắc luôn cái tô tầm rồi. Lần này là biết sợ rồi đó, đang tính chạy nó chưởng một cái nữa, mắc thêm cái tô tầm nữa. Đứng im có một chỗ mà anh Warden đó làm mình ngợp quá, hết làm vua lì đòn nói rồi. Bây giờ khi mình chỉ dám đứng từ xa mình bắn nó thôi, khi nào nó lại gần thì mình chạy, chứ hết dám đứng bắn solo với nó rồi, nó chưởng khốn quá thốn rồi. Sau khi nhiều lần bị dí như vậy rồi nên mình quyết định set up cho mình một cái chỗ trên cao. Bây giờ mình đứng tuốt ở trên cao luôn rồi nè, nó hết chưởng mình được rồi đó. Trời ơi, sao bao nhiêu cực khổ cuối cùng cũng hạ được nó rồi. Hạ gục nó xong thì mình bay xuống dưới và mình lấy vật phẩm của nó, nhưng mà mình vô tình chịu hỏi nó khi một lần nữa. Báo quá báo luôn á. Bây giờ mà không bay đi nhanh là nó ghĩa cái đầu mình nữa. Đánh nó xong thì nó rớt ra cho mình một cái trái tim của nó, và mình cũng có thể đem nó chế tạo ra cho mình một cái gậy sống âm nữa. Cái món thứ hai mà con Warden rớt ra là cái miếng này. Mình có thể đem nó chế tạo ra cho mình một cái miếng nâng cấp giáp Warden. Trái tim Warden nó có khi một cái công dụng nữa là kích hoạt cánh cổng này để dẫn mình qua thế giới Warden nữa nha. Nhưng mà trước khi kích hoạt cánh cổng thì mình phải dọn hết cái mạch sự cút này mới kích hoạt được. Dọn dẹp sạch sẽ rồi thì bây giờ mình chỉ cần lấy cái trái tim của nó ra và kích hoạt vào cánh cổng thôi. Qua đây thì mình có phát hiện được một cái đền của Warden, mà trong đây nó cũng có một đống tụ Warden nhỏ và cũng có khi một đống lòng triệu hồi của Warden nữa. Mình đang lết từ từ nhưng mà con Warden nó cũng bị triệu hồi ra nữa. Cái thế giới gì mà quá nhiều chỗ đáng sợ rồi. Mình cũng phải bay đi tìm cho mình một cái chỗ an toàn để cho mọi việc nó yên ắng, rồi khi mình nhảy xuống phá luôn cái lòng triệu hồi của Warden. Xong rồi mình móc cung ra và hạ hết mấy con Warden nhỏ ở dưới. Hạ tụi nó xong mình tưởng an toàn rồi nên mình móc cái cuốc ra và đi đào mấy cái bình này. Đập mấy cái bình này nó sẽ có tỷ lệ triệu hồi ra con boss stalker cho mình đánh á. Đang đi đập bình thì con Warden đâu ra nó chưởng cho mình một cái muốn sản hồn với nó luôn. Chạy khỏi con Warden rồi thì mình cũng chết là cái nhiệm vụ, nhưng mà sao cái nhiệm vụ này mình chưa hoàn thành ta? Mình kích hoạt cánh cổng qua được thế giới Warden rồi mà. Thôi chỉ nhiệm vụ để từ từ tính đi. Bây giờ mình cần phải qua lại Ancient City và mình lấy một cuốn sách rón rén mới được. Không có cuốn sách đó mà mình chạy vòng vòng ở trong đây một xíu nữa, một chục thằng Warden nó ra nó đập cái đầu mình luôn quá. Công việc lấy sách của mình thì nó cũng đơn giản lắm. Tìm cho mình một chỗ thích hợp, bắn hạ con Warden, xong đó nhảy xuống đào hết mấy cái lòng triệu hồi của nó. Lỡ mà có triệu hồi nó khi một lần nữa thì mình chạy tiếp. Chạy đi tìm cho mình một chỗ an toàn, xong rồi mình đứng trên đây mình bắn nó, hạ nó xong thì mình nhảy xuống mình phá lòng triệu hồi của nó. Lỡ mà có triệu hồi tiếp thì mình chạy nữa. Đó, công việc đi kiếm sách thì nó cũng chỉ đơn giản như vậy thôi. Làm như vậy cho tới khi nào mà con Warden nó hết xuất hiện nữa thì thôi. Lút được 3-4 cái rương thì mình bay lên trên và kiểm tra lại. Nhưng mà không ngờ mình nhận được luôn cuốn sách rón rén 3 rồi. Lúc đi lút đồ mình cũng không quan tâm đó là sách gì nữa, cứ thấy là quơ đại hết à. Rồi bây giờ mình sẽ sử dụng cái dao khắc không gian để đào một cái lỗ đi về nhà và ép cuốn sách rón rén 3 vào đôi giày của mình thôi. Ép xong cuốn sách vào đôi giày thì mình có quay lại cái đền của Warden. Nhưng mà các bạn xem dưới đây nè, cái quái gì đang dưới đây vậy? Một đống con Warden nhỏ với con Warden lớn luôn. Mình sẽ sử dụng cách cũ đi lên trên cao và bắn xuống, bắn tới khi nào nó chết thì thôi. Bắn nó xong thì mình sẽ bay xuống dưới và nhanh tay phá hết chỗ triệu hồi. Lỡ mà nó có triệu hồi ra thì mình sẽ bay lên cao và bắn nó tiếp. Mình cứ lặp đi lặp lại như vậy là một xíu nữa cũng phá hết lòng triệu hồi của nó à.
Đó, như vậy là nó hết chiêu hồi được rồi đó. Bây giờ mình sẽ dọn hết mấy cái cảm biến Scout này đi. Rồi, bây giờ sẽ tới tiết mục gacha Boss Stalker nè. Trời, mình đào hết một đống bình ở trong cái đền này luôn mà nó không ra con nào luôn á. Xui gì mà nó xui dữ. Đào cái đền đó không ra boss thì mình tạm đi về nhà chế tạo ra cho mình một cái mũ Warden. Cái mũ này nó cũng nằm trong phần nhiệm vụ á. Sẵn ở đây mình có đủ nguyên liệu nên mình chế tạo nó luôn. Đây để mình đội cái mũ này vô cho các bạn xem có ngầu không ha. Đấy, nhìn quá hợp với cái đầu luôn. Ơi, vậy tính ra là cái đầu này đội với cái mũ nào nó cũng hợp luôn á. Đây, xong nhiệm vụ chế tạo nón rồi đây. Xong rồi mình quay lại thế giới Warden thì mình thấy cái nhiệm vụ này nó hoàn thành luôn rồi. Như vậy là mình phải hoàn thành từng cái nhiệm vụ nữa à. Mình có đào thêm mấy trăm block nữa thì phát hiện ra cái đền Warden nó nằm ở dưới đây. Với kinh nghiệm chinh chiến qua một cái đền Warden rồi thì với cái đền này thì đối với mình nó cũng không khó khăn là mấy nữa. Lúc này mình hơi ngáo một xíu, mình không kiểm tra cái tầng trên. Cái tầng trên nó còn nguyên một cái lồng triệu hồi của con Warden luôn. Mình cứ ở dưới đây mình chạy lòng vòng để đi phá cảm biến Scout. Tự nhiên đâu con Warden ở trên nó rớt xuống cái pịch. Quay qua thấy nó đứng kế bên. Bà nội ơi, thấy hết hồn luôn á. Khúc này mình luống cuốn quá, mình bay tùm lum hết. Ăn nguyên một cái chưởng của nó rồi đụng đầu vô tường nữa, mém chết luôn. Còn đúng nửa tim, tưởng đâu cút bà nó rồi. Đó, bây giờ đi xuống lại mới phát hiện ra tầng trên nó có nè. Nhưng mà đã quá trễ khi phá nó rồi. Cũng triệu hồi ra khi một con Warden nữa. Rồi, như vậy là sạch sẽ rồi đó. Có thể yên tâm đi gacha bình với đi loot gương rồi đó. Nhưng mà cái lần đập bình này hơn nha. Mình đập mấy cái là ra rồi. Bây giờ trừ con Warden ra thì mấy con này cũng như là lớp 1, lớp 2 thôi. Mình không có sợ nào đó. Rồi, như vậy là hoàn thành đánh xong con Boss Stalker rồi. Còn cái nhiệm vụ cuối cùng là đánh bại cái con gì đó mình cũng không biết nữa. Mình mò lâu lắm rồi nhưng mà vẫn không ra. Sẵn ở trong đây còn mấy cái bình chưa đập nên mình đập hết thì nó lại xuất hiện cái con Stalker nữa. Mình cứ tưởng là con này nó hiếm ra lắm chứ. Sao mà cứ mình đập cái nào mà nó ra cái đó rồi. Ngay chỗ này mình mới sợ nè. Đang quay clip 3 giờ sáng. Tự nhiên mình nghe con gì đó nó cười rồi nó la lên nữa. Bà mẹ nó làm giật cái mình luôn. Đánh xong con Stalker đó thì mình cũng đi về nhà, sử dụng trái tim Warden để chế tạo ra cho mình một cái cây sóng âm. Còn cái skill của cây gậy này thì nó y chang skill của Warden vậy đó. Mình cũng không có đem nó ra test thử với quái nên mình cũng không biết nó mạnh hay không nữa. Con boss tiếp theo mình cần đánh là con boss Leviathan. Muốn tìm được công trình của nó thì mình phải chế tạo ra một con mắt như thế này. Và cái nguyên liệu mà quan trọng nhất để chiêu hồi ra con boss là cái trái tim biển cả này đây. Bạn nào mà coi 100 ngày trước rồi thì chắc các bạn cũng biết cái trái tim này mình lụm được ở trên cái máy phân quái của mình á. Nguyên liệu mình còn thiếu để chế tạo là cái cục màu đỏ này với cây kiếm. Hai nguyên liệu này thì mình có thể kiếm ở trong chỗ của con boss luôn. Như bao cách cũ, vứt con mắt ra, xác định phương hướng xong rồi đi tìm chỗ của con boss. Trong lúc đi tìm con boss thì mình cứ đi ngang qua một cái mansion nên mình ghé vào đây và lấy một ít totem nữa. Yeah, tới công trình của nó rồi đây. Mình phải bay một đoạn cũng khá là xa đó. Đi vào trong thì mình gặp cái con màu đỏ này. Đúng luôn cái nguyên liệu mà mình còn thiếu. Đánh con này nó không có làm mình khó chịu nha. Nhưng mà khó chịu là cái tụi quần què này nó cầm cái lao nó phóng mình ghét luôn. Các bạn nhìn tụi nó phóng kìa. Phóng liên tục, phóng không có hồi chiêu luôn hay gì á. Nguyên liệu cuối cùng là cây kiếm đây rồi. Mình đứng mình chém nó mà nó không chém lại mình luôn. Nó chấp nhận số phận rồi đó. Có đủ nguyên liệu rồi thì chế tạo ra trái tim, bơi xuống dưới và triệu hồi ra con boss thôi.
Đánh nó xong thì nó có rớt ra cho mình một cái vũ khí của nó và một cái trứng. Con boss này nó là con boss mạnh thứ 2 ở trong cái mod Bắc này á, nhưng mà với lượng đồ bây giờ của mình thì mạnh thứ 2 hay mạnh thứ nhất gì nó cũng y như nhau hết thôi. Vũ khí của nó khi mình sử dụng để tấn công thì nó bay ra mấy cái tua vậy nè, nhìn nó ngầu điên luôn á. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ quay lại với con boss sa mạc thôi. Mình cũng dành ra mấy ngày để đi tìm cọng dây chuyền thì nó cũng có rồi. Bây giờ chúng ta sẽ sử dụng cọng dây chuyền để triệu hồi nó. Đây, cái nguyên liệu mà mình đang cần đây, Sandstorm để nâng cấp cây cung. Nguyên liệu đầy đủ rồi thì bây giờ chúng ta nâng cấp cây cung lên thôi. Nâng cấp nó xong thì bây giờ mình bắn nó sẽ ra lốc xoáy thôi, chứ hết ra mũi tên rồi. Còn khi một điều nữa là mình không cần tốn mũi tên luôn. Bây giờ là mình bắn vô tư, bắn vô hạn luôn rồi đó. Bây giờ chúng ta chỉ còn lại 2 con boss thôi. Con đầu tiên là con Frostmourne này, và con thứ hai là con có cái đầu hiệp sĩ này. Nhưng mà có cái buồn là mình bay đi tìm nó quá trời luôn nhưng mà nó không có nha. Mình cũng đi về nhà chế tạo ra cho mình một cái la bàn thiên nhiên để tìm một cái biome tuyết khác. Mình cũng bay khoảng 6.000 block để tới cái biome đó nhưng mà nó cũng không có luôn. Mấy bạn nhìn mình kiếm ở trên một cái vùng bản đồ nè, mình kiếm một cái vùng rất là rộng rồi nhưng mà nó cũng không xuất hiện luôn nha. Các bạn có biết cái biome nào nó xuất hiện không thì các bạn chỉ mình với, để mai mốt cái gì mình gặp cái nhiệm vụ này mình biết cách làm nữa. Thôi kiếm hoài không có thì mình cũng đi về nhà và chế tạo ra cho mình một bộ giáp Warden thôi. Trước khi chế tạo thì mình cần phải gỡ cái áo tròn tàng hình này ra. Mình đứng đây đợi một lát để cho tụi Phantom nó ra và mình lấy một ít cái màn da của tụi nó. Lấy màn da xong rồi mình xuống lại cái hầm thì mình thấy cái quả trứng Leviathan của mình nó nở rồi nè. Các bạn nhìn xem nè, baby Leviathan xấu dã man. Tạm gác lại chuyện của baby đi. Bây giờ chúng ta sẽ chế tạo nguyên liệu để nâng cấp giáp thôi. Lần trước thì mình đã nâng cấp cái mũ với cái áo rồi, bây giờ chỉ còn thiếu cái quần với đôi giày nữa là xong bộ. Còn dư một mảnh nên mình cũng nâng cái kiếm lên Warden luôn. Đây, chúng ta sẽ test thử outfit Warden thôi. Không biết mặc vào nhìn nó có đần không nữa. Ơi cái này nó thiệt nha, nhìn nó mắc cười quá à. Nhìn nó đần đần làm sao ấy. Còn đây là khi mình bỏ cái đầu ra nè, nhìn nó cứ sao sao ấy, không có hợp thấy gì ấy. Đây để mình chỉnh gần gần lại cho các bạn xem nè. Các bạn thử chấm điểm coi được bao nhiêu điểm cho cái outfit này. Rồi bây giờ mình sẽ dành ra một xíu thời gian để mình decor lại cho căn phòng của mình một xíu ha, để mình lôi hết mấy cái vật phẩm với cái vũ khí của mình ra cho các bạn xem. Đây là tất cả những thứ mà mình có được trong 200 ngày đây. Từ những bộ giáp mà mình chế tạo được, những bộ giáp mà mình lụm được, rồi có mấy cái con mắt để đi đến boss nữa nè, những cái đĩa mà con boss rớt ra. Mấy cái đĩa này là chỉ có đến boss mới rớt ra thôi nha, chứ không có chế tạo được đâu. Còn bên đây là một dàn vũ khí của mình đây. Có những cây thì chế tạo để đó, có những cây thì dùng để xài đó. Đây, cây kiếm đã giúp mình đánh bại rất là nhiều con boss trong 200 ngày đây. Đó là những thứ mà mình kiếm được trong 200 ngày đó. Và cái cuối cùng, bộ giáp này đã không biết chịu bao nhiêu sát thương rồi. Bây giờ đã tới lúc cho nó về hưu rồi đây. Và ok, như vậy là chúng ta đã hoàn thành được 200 ngày trong Better Minecraft siêu khó. Chúng ta cũng đã hoàn thành được khoảng 80 cho đến 90% nhiệm vụ rồi. Có những cái nhiệm vụ mà mình chưa hoàn thành được, hoặc là có những cái con boss mà mình chưa kiếm ra được, thì các bạn có thể góp ý ở dưới cho mình biết với nha. Và cuối cùng, nếu các bạn thấy video này hay thì các bạn hãy để lại cho mình một like và một subscribe để tạo thêm động lực cho mình ra những video 100 ngày chất lượng hơn nữa. Còn bây giờ thì bye bye các bạn, hẹn các bạn ở 100 ngày boss Bắc tiếp theo.